Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh. Đây là series Tonglen, cho và nhận. Tập 10. Vì sao sợ hãi chính là điều kiện rất tốt để tự. Trong tập trước, Tonglen được nhìn như một cái pháp tu có khả năng làm giảm sợ hãi rất mạnh. Qua lời giảng của Lama Zopa Rinpoche, người xem thấy rõ rằng khi tâm không còn xoay quanh cái tôi, nỗi sợ tự nhiên mất dần quyền chi phối. Trong đời sống, sợ hãi xuất hiện dưới rất nhiều hình thức. Có nỗi sợ rõ ràng như số bệnh, sợ mất người thân, sợ cái chết. Cũng có những nỗi sợ rất âm thầm, sợ bị bỏ rơi, sợ không đủ tốt, sợ không được công nhận, sợ tương lai bất định. Phần lớn thời gian, con người sống cùng sợ hãi mà không gọi tên nó. Trong Phật Pháp, sợ hãi không bị xem là yếu đuối. Và trong lời giảng của Đại Lama Zopa Rinpoche, sợ hãi không phải là kẻ thù cần tiêu diệt. Ngài nhìn thẳng vào sợ hãi và chỉ ra gốc rễ của nó một cách rất bình thản. Lama Zopa Rinpoche, vị đạo sư lớn của Phật Pháp Đại Thừa, từng nói: sợ hãi sinh ra khi tâm chỉ biết nghĩ cho một mình. Nghe qua, câu nói ấy có vẻ đơn giản. Nhưng nếu quan sát kỹ, sẽ thấy rằng hầu hết mọi nỗi sợ đều xoay quanh một trung tâm quen thuộc. Tôi sợ bị mất, tôi sợ bị tổn thương, tôi sợ không còn kiểm soát. Khi cái tôi trở thành trung tâm tuyệt đối, mọi biến động đều trở nên đáng sợ. Theo Lama Zopa Rinpoche, sợ hãi không đến từ hoàn cảnh, mà đến từ sự co rút của tâm. Khi tâm khép lại để tự bảo vệ, thế giới bên ngoài lập tức trở thành mối đe dọa. Và càng bảo vệ cái tôi, nỗi sợ càng lớn. Tonglen đi thẳng vào điểm này. Pháp tu cho và nhân không cố gắng trấn an sợ hãi bằng lời nói tích cực, cũng không tìm cách né tránh. Thay vào đó, Tonglen đào chiều phản xạ quen thuộc của tâm, từ co rút sang mở ra. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, khi sợ hãi xuất hiện, phản ứng tự nhiên là chỉ nghĩ cho mình. Nhưng nếu ngay lúc ấy, người từ nhỏ đến vô số người khác cũng đang sợ hãi như vậy, tâm bắt đầu rời khỏi vị trí trung tâm cũ. Ngài nói, ngay khi con nghĩ đến nỗi sợ của người khác, nỗi sợ của con đã yếu đi. Điều này không có nghĩa là nỗi sợ biến mất ngay, nhưng nó không còn chiếm trọn không gian tâm như trước. Khi sợ hãi không còn là câu chuyện chỉ xoay quanh tôi, sức nặng của nó giảm xuống rất rõ. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, Tonglen không cần được thực hành trong trạng thái bình an. Trái lại, sợ hãi chính là điều kiện rất tốt để từ Tonglen. Bởi vì lúc đó, tâm chấp ngã đang lộ rõ và pháp tu có cơ hội chạm sâu. Ngài từng nói, nếu không có sợ hãi, con sẽ không thấy rõ mình bám vào cái gì. Khi thực hành Tonglen với sợ hãi, người tu không cần gọi tên nỗi sợ một cách phức tạp. Chỉ cần nhận ra, có rất nhiều chúng sinh đang lo lắng, bất an, hoảng sợ giống như mình. Trong hơi thở vào, họ nhận lấy nỗi sợ chung ấy. Trong hơi thở ra, họ trao đi sự an ổn, dù chỉ là mong ước rất đơn sơ. Trong Phật Pháp, sợ hãi thường đi kèm với sự bám chặt vào thân, vào danh phận, vào những điều quen thuộc. Tonglen bằng cách hướng tâm ra ngoài làm cho sự bám chặt ấy dần lỏng ra. Khi không còn nắm quá chặt, tâm tự nhiên nhẹ hơn. Lama Zopa Rinpoche cũng chỉ ra rằng, sợ hãi thường khiến con người trở nên ích kỷ hơn, và chính điều đó lại tạo thêm bất an. Tonglen cắt đứt vòng lặp này bằng một hành động rất giản dị, nghĩ cho người khác ngay lúc mình đang sợ. Ngài từng nói, tâm nghĩ cho người khác không có chỗ cho hoảng loạn. Khi thực hành lâu ngày, người tu có thể nhận ra rằng sợ hãi không còn là điều cần tránh. Nó trở thành tín hiệu nhắc mình quay về với pháp tu. Mỗi khi nỗi sợ trỗi dậy, đó là lúc Tonglen có thể được mang ra sử dụng ngay, không cần chuẩn bị. Kết lại tập 10, có thể nói rằng, Tonglen không hứa hẹn một đời sống không còn sợ hãi, nhưng nó mang lại một điều rất thực tế. Sợ hãi không còn điều khiển toàn bộ đời sống nội tâm. Và như Đại Lama Zopa Rinpoche đã nói một cách rất giản dị, nhưng sâu sắc, khi con không còn sống chỉ cho mình, không còn điều gì thật sự đáng sợ nữa. Trong tập tiếp theo,
Tonglen sẽ được kết nối với tánh không theo cách đơn giản và không học thuật, để thấy rằng khi cái tôi không còn cố định, pháp tu trở nên nhẹ và tự do hơn. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.